Quan hệ Mỹ-Nga tiếp tục căng thẳng. Washington cho biết đang theo dõi tàu Nga nghi thu thập thông tin tình báo gần Hawaii. Ngoại trưởng Nga nói rằng Washington đã hết cách kiềm chế Moscow và Bắc Kinh. Tại sao như vậy? Liên quan đến xung đột ở Đông Âu, phe thân Nga nói vụ trực thăng rơi ở Kiev có lẽ không phải tai nạn. Ông Stoltenberg chỉ ra yếu tố gây ra bi kịch cho người Ukraine và khiến NATO dễ tổn thương hơn. Đó là gì? Ba Lan sợ Nga lên kế hoạch tấn công mới ở Ukraine. Một số tin tức đáng chú ý khác, quan hệ sóng gió, Nga tố Nhật từ chối ký hiệp ước hòa bình mà nước này đề xuất. Nhiều tiểu bang của Mỹ cấm ứng dụng TikTok trong cơ quan chính phủ. Tất cả sẽ gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình tin quốc tế. Thưa quý vị, giữa lúc toàn cầu có nhiều xáo trộn, quan hệ Mỹ-Nga ngày một xấu đi. Theo Newsweek, lực lượng bảo vệ bờ biển của Hoa Kỳ đã theo dõi một tàu Nga được cho là nhận nhiệm vụ thu thập thông tin tình báo ở ngoài khơi quần đảo Hawaii. Washington cho biết là con tàu đã nằm trong tầm ngắm suốt vài tuần qua. Trong một tuyên bố, Trung tá Dave Miner thuộc lực lượng tuần dương Hoa Kỳ cho biết, hoạt động theo dõi tàu Nga là một phần trong nỗ lực đảm bảo quyền tự do đi lại trên biển, nhất là khi quan hệ Mỹ-Nga ngày càng căng thẳng sau khi chiến sự ở Đông Âu sắp tròn một năm. Ông Miner nhấn mạnh, lực lượng bảo vệ bờ biển Mỹ hoạt động theo luật biển quốc tế để đảm bảo tất cả các quốc gia có thể làm điều tương tự mà không sợ hãi hay lo lắng về các vấn đề tranh chấp. Điều này đặc biệt quan trọng để đảm bảo tự do hàng hải trên khắp Thái Bình Dương. Lực lượng này khẳng định đang tiếp tục phối hợp với Bộ Quốc phòng cập nhật hoạt động của tàu nước ngoài, thúc đẩy các quy tắc hàng hải quốc tế. Trung tá thủy quân lục chiến Mỹ đã nghỉ hưu Mike Kemper nói rằng việc theo dõi tàu Nga là nhằm xác định chúng đang làm nhiệm vụ gì, báo cáo thông tin cho bên nào. Từ đó Hoa Kỳ có thể xác định đó có phải là mối đe dọa hay không. Liên quan đến quan hệ tam cường Mỹ-Nga-Trung, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov đã nói rằng Washington thiếu sức mạnh để kiềm chế Moscow và Bắc Kinh. Do đó Hoa Kỳ cần các nước đồng minh phương Tây hỗ trợ thực hiện mục tiêu này. Theo TASS cho biết hôm 19 tháng 1, phát biểu trong một cuộc họp báo về kết quả ngoại giao của Nga trong năm 2022, ông Lavrov nói, trong nỗ lực thống trị toàn cầu chủ yếu là kiềm chế Nga và Trung Quốc, Mỹ tỏ ra không có đủ nguồn lực. Vì vậy, họ đã chọn con đường tập hợp tất cả đồng minh phương Tây để đạt mục tiêu này. Vị Ngoại trưởng nhận định thêm, đây là bằng chứng cho thấy Mỹ đã nhận ra nước này cạn kiệt sức lực để đi ngược lại xu hướng lịch sử, rằng toàn cầu sẽ phát triển theo hướng đa cực. Ông Lavrov nói, Mỹ đã biến châu Âu thành nô lệ, buộc lục địa già phải phục vụ mục tiêu thống trị của mình. Chính sách tương tự đang được Washington áp dụng với Nhật Bản. Theo Ngoại trưởng Nga, Mỹ có thể sẽ cố gắng lôi kéo New Zealand và Canada vào các liên minh này. Ông Lavrov nói thêm, họ cũng đã tiếp cận Hàn Quốc. Tất nhiên, Nga và Trung Quốc thấy rõ mục tiêu kép của Mỹ là kiềm chế hai nước chúng tôi. Phương Tây đã phá vỡ quan hệ với chúng tôi như thế nào? Mọi nỗ lực nói trên đều nhằm phá vỡ quan hệ Trung-Nga, sau đó thuyết phục Moscow trở thành đối tác của phương Tây. Vị Ngoại trưởng dẫn kịch bản mà một số nhà phân tích vạch ra, đó là Mỹ sẽ vui lòng dỡ bỏ lệnh trừng phạt đã áp lên Nga để yêu cầu Moscow không can thiệp, tốt hơn nữa là giúp Washington kiềm chế Bắc Kinh. Tiếp tục cập nhật tình hình liên quan đến xung đột ở Đông Âu. Thưa quý vị, sự việc đang thu hút quan tâm của dư luận là vụ rơi trực thăng ở Kiev khiến Bộ trưởng Bộ Nội vụ Denis Monastevsky và nhiều quan chức cấp cao của Ukraine thiệt mạng. Mới đây, lãnh đạo phong trào cùng với nước Nga, tổ chức thân Moscow vùng Zaporizhia đã nhận định vụ việc nói trên có lẽ không phải là một tai nạn. Theo TASS, ông Zhukov đã nói rằng xét đến thực tế chính trị Ukraine, người ta khó có thể nghĩ rằng đây là một tai nạn. Theo tôi, nó giống như một cách để trừ khử ông Monastevsky hơn. Đơn giản là vì ông ấy biết quá nhiều về những gì đang diễn ra bên trong chính quyền Ukraine. Ông ấy không thân thiết với Tổng thống Volodymyr Zelensky. Vì vậy rất có khả năng ông Monastevsky chỉ là người dọn đường cho hàng loạt vụ trừ khử mà chúng ta sẽ thấy trong tương lai gần. Bình luận trên được ông Zhukov đưa ra sau khi trực thăng của cơ quan tình trạng khẩn cấp Ukraine chở nhiều quan chức cấp cao đâm vào một trường mẫu giáo ở Brovary thuộc vùng Kiev. Các nạn nhân thiệt mạng bao gồm 9 người trên trực thăng, trong đó có Bộ trưởng Nội vụ Denis Monastevsky và cấp phó Yevgeny Yenin. Trên mặt đất có 7 người thiệt mạng, gần 30 người bị thương. Tổng thống Zelensky đã ra lệnh cho cơ quan an ninh Ukraine và cảnh sát điều tra kỹ lưỡng vụ việc. Phát biểu tại Diễn đàn Kinh tế Thế giới, lãnh đạo Ukraine nói rằng không có tai nạn trong thời chiến. Đây không phải là một vụ tai nạn vì vụ việc xảy ra giữa xung đột. Xung đột thường tồn tại nhiều vấn đề, tuy nhiên không thể có tai nạn trong thời chiến, ông nói.
Phát biểu tại Diễn đàn Kinh tế Thế giới diễn ra ở Davos, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc đã cảnh báo thế giới đang ở trong tình trạng đáng tiếc do thách thức chồng chất, bao gồm biến đổi khí hậu và cuộc chiến ở Đông Âu. Ông đã dùng hình ảnh những chiếc ô tô lao vào nhau trong một vụ tai nạn dây chuyền để mô tả tình cảnh đáng sợ ấy. Tổng thư ký Liên Hợp Quốc chỉ ra tình trạng biến đổi khí hậu là một thách thức hiện hữu. Ông cho biết những cam kết trên toàn cầu nhằm giới hạn nhiệt độ trái đất tăng lên 1,5 độ C gần như đã tan thành mây khói. Mặt khác, theo ông, tin tức về vụ rơi trực thăng ở Ukraine khiến ít nhất 16 người thiệt mạng đã gieo rắc sự nghiệt ngã khác. Chủ tịch diễn đàn Volker Prade đã yêu cầu các đại biểu dành vài phút mặc niệm cho các nạn nhân xấu số. Bà Olena Zelenska, đệ nhất phu nhân Ukraine, không kiềm được nước mắt và gọi đó là một ngày rất buồn. Tuy nhiên, từ vụ việc đó, bà đã truyền thông điệp đến các đại biểu về sức mạnh của lòng đoàn kết. Phu nhân kêu gọi chúng ta có thể thay đổi tình trạng tiêu cực này để mọi thứ trở nên tốt hơn. Cũng tại Diễn đàn Kinh tế Thế giới, Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg đã cảnh báo rằng nếu Nga thắng trong cuộc chiến ở nước láng giềng, điều đó không chỉ trở thành bi kịch cho người dân Ukraine, mà còn khiến Liên minh quân sự phương Tây dễ bị tổn thương hơn, theo TASS cho biết. Cụ thể, ông Stoltenberg nói, yếu tố cực kỳ quan trọng là Tổng thống Vladimir Putin không được giành chiến thắng, vì điều đó sẽ trở thành bi kịch đối với người Ukraine và gây nguy hiểm cho tất cả chúng ta. Thắng lợi của Nga sẽ là thông điệp gửi tới các lãnh đạo độc tài trên thế giới, khuyến khích họ dùng vũ lực, vi phạm luật pháp quốc tế để đạt mục tiêu. Rõ ràng việc Nga thắng cuộc sẽ khiến chúng ta dễ bị tổn thương hơn. Lãnh đạo NATO nhấn mạnh hỗ trợ quân sự cho Ukraine sẽ tăng cơ hội đạt được hòa bình. Vũ khí, chúng là con đường dẫn đến hòa bình. Nghe có vẻ nghịch lý, nhưng cách duy nhất để tổ chức đàm phán là chứng minh cho Tổng thống Putin thấy rằng ông ấy sẽ không thể chiến thắng trên chiến trường và Nga buộc phải ngồi xuống đàm phán, ông Stoltenberg nói. Sky News đưa tin hôm 19 tháng 1, Tổng thống Ba Lan Andrzej Duda lo sợ rằng Nga có thể chuẩn bị tiến hành một cuộc tấn công mới ở Ukraine trong những tháng tới. Theo ông, điều quan trọng là các nước phải tiếp tục viện trợ quân sự cho Kiev, bao gồm xe tăng và tên lửa hiện đại. Phát biểu tại Diễn đàn Kinh tế Thế giới, ông Duda lưu ý, Nga vẫn rất mạnh và chúng tôi e rằng họ đang chuẩn bị cho một cuộc tấn công mới trong vài tháng nữa. Vì vậy, điều quan trọng là phải hỗ trợ thêm cho Ukraine, nhất là xe tăng và tên lửa hiện đại. Bình luận của ông Duda được đưa ra sau khi Tổng thống Volodymyr Zelensky nhấn mạnh rằng Ukraine sẽ thắng thế. Nhà lãnh đạo cho biết Kiev đang mạnh mẽ và rất quyết tâm. Ông thúc giục thế giới tiếp tục cung cấp viện trợ quân sự cho quân đội của mình. Thưa quý vị, câu chuyện nổi cộm những ngày qua là nỗ lực của phương Tây trong việc viện trợ quân sự cho Ukraine. Theo NHK, nhiều ánh mắt trên thế giới sẽ sớm hướng về Đức, nơi các nhà lãnh đạo quốc phòng của NATO sẽ họp mặt vào ngày hôm nay 20 tháng 1. Nội dung cuộc họp một lần nữa tập trung vào nỗ lực giúp đỡ cho Ukraine. Chủ đề chính lần này xoay quanh câu chuyện viện trợ xe tăng chiến đấu cho Kiev. Phát biểu tại Diễn đàn Kinh tế Davos, Thủ tướng Đức Olaf Scholz đã nói rằng hành động gây hấn của Nga sẽ thất bại. Ông Scholz nói, đó là lý do tại sao chúng tôi liên tục cung cấp cho Ukraine số lượng lớn vũ khí với sự tham vấn chặt chẽ giữa các đối tác, trong đó bao gồm các hệ thống phòng không như là Iris-T hoặc hệ thống Patriot và cả xe chiến đấu bộ binh bọc thép. Tuy nhiên, ông Scholz từ chối cho biết liệu Đức có cho phép gửi xe tăng chiến đấu Leopard 2 tới Ukraine hay không. Ba Lan và Phần Lan đã tuyên bố muốn cung cấp xe tăng cho Ukraine, nhưng Đức có thể phủ quyết động thái này. Trước đó, ông Scholz đã nói rằng ông sẵn sàng cho phép cấp xe tăng của mình cho Ukraine, nhưng với một số điều kiện nhất định. Trong đó, Thủ tướng Đức muốn Mỹ cũng gửi xe của mình cho Ukraine thì Berlin mới gật đầu. Thời gian qua, Đức đã đối mặt với nhiều áp lực từ các đồng minh, nhất là từ Hoa Kỳ, về việc cấp xe tăng cho Ukraine. Washington dường như lo ngại Nga sẽ tiến hành cuộc tấn công lớn vào mùa xuân. Được biết, trước cuộc họp hôm 20 tháng 1, tân Bộ trưởng Quốc phòng Đức sẽ hội đàm trước với người đồng cấp Mỹ để thảo luận về vấn đề trên. Theo Politico, Mỹ được cho là sẽ công bố gói hỗ trợ quân sự mới cho Ukraine vào hôm 20 tháng 1, bao gồm xe thiết giáp Stryker, xe tăng M1A2 Abrams mà Kiev đang mong đợi một lần nữa không nằm trong danh sách. Dẫn nguồn tin là 3 quan chức Mỹ quen thuộc vấn đề, Politico cho biết gói hỗ trợ mới của Mỹ có thể sẽ bao gồm xe chiến đấu bọc thép Stryker, pháo và đạn dược bổ sung. Ngoài ra, Hoa Kỳ cũng được cho là sẽ cấp cho Ukraine các loại bom có đường kính nhỏ. Chúng có tầm bắn khoảng 100 dặm và có thể được phóng từ hệ thống tên lửa pháo binh cơ động cao HIMARS. Xe tăng Abrams mà Ukraine mong muốn không có mặt trong đợt viện trợ mới này của Mỹ. Theo Politico, chính quyền Tổng thống Biden hiện không có kế hoạch cấp xe tăng Abrams cho Ukraine do những thách thức về mặt hậu cần và bảo trì. Ngoài ra, hệ thống tên lửa tác chiến lục quân có khả năng vươn tới Moscow mà Ukraine yêu cầu cũng sẽ không có trong gói viện trợ an ninh mới của Mỹ. Báo cáo trên được Politico đưa ra sau khi Nhà Trắng để ngỏ khả năng cấp gói hỗ trợ mới cho Ukraine vào cuối tuần này.
Liên quan đến an toàn tại các nhà máy điện hạt nhân ở Ukraine, TASS đưa tin hôm 19 tháng 1, các chuyên gia của Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA sẽ hiện diện ở nhà máy điện hạt nhân của Kiev cho đến khi chiến sự kết thúc. Thông tin trên được Giám đốc IAEA Rafael Grossi cho biết sau buổi thảo luận với Thủ tướng Ukraine Denis Shmyhal tại Kiev. Trong cuộc họp báo sau buổi thảo luận, ông Grossi cho biết IAEA sẵn sàng triển khai thường trực chuyên gia của mình tại các nhà máy điện hạt nhân của Ukraine, miễn là chính quyền của Kiev thấy cần thiết. IAEA tin rằng đây là nỗ lực quan trọng và nên kéo dài cho đến khi chiến sự kết thúc, hoặc có thể là một trong khoảng thời gian nhất định sau khi hòa bình lập lại ở Ukraine. Ông Grossi cũng tuyên bố đã đạt được một số tiến bộ đáng chú ý trong cuộc tham vấn về việc tạo ra một khu vực an ninh xung quanh nhà máy điện hạt nhân Zaporizhia. Ông sẽ tiếp tục đàm phán vấn đề này tại Kiev. Được biết vào hôm 13 tháng 1, Giám đốc IAEA thông báo sẽ đến Ukraine. Cơ quan này có kế hoạch triển khai thường trực khoảng 11 đến 12 chuyên gia ở nước này. Trong khi đó, Cố vấn Giám đốc điều hành Rosneft Rinat Kacha nói với TASS rằng có thông tin và cơ sở cho thấy có khả năng xảy ra một vụ rò rỉ vật liệu phân hạch từ các cơ sở này. Không chỉ Nga, phương Tây cũng đang đặc biệt để mắt tới Belarus. Theo Sky News, Nhà Trắng cho biết là Mỹ đã bày tỏ chia sẻ với mối quan ngại ngày càng tăng của Ba Lan về sự hợp tác quân sự chặt chẽ giữa Nga và Belarus. Cụ thể, phát ngôn viên Nhà Trắng John Kirby cho biết, mặc dù có nhiều nghi hoặc, nhưng Washington không ghi nhận dấu hiệu nào cho thấy Belarus có ý định tiến vào Ukraine. Nga và Belarus là đồng minh quân sự thân thiết và đã tham gia các cuộc tập trận chung kể từ những ngày đầu cuộc chiến ở Ukraine. Năm ngoái, quân đội Nga đã đến Belarus với mục đích huấn luyện. Một số thông tin đăng tải trên truyền thông cho thấy một số tên lửa phóng vào Ukraine được cho là đã được bắn từ Belarus. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Belarus Anatoly Kulak hôm 18 tháng 1 nói rằng nước này sẽ phải đưa ra phản ứng trước các biện pháp trừng phạt mới mà Hoa Kỳ áp đặt gần đây. Theo TASS, ông Kulak đã nói Belarus chắc chắn sẽ phải phản ứng với động thái thiển cận và sai lầm này. Thông điệp trên được phía Minsk đưa ra sau khi Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken cho biết Washington đã áp đặt hạn chế thị thực với 25 cá nhân Belarus vì cáo buộc tham gia phá hoại nền dân chủ. Sau cuộc bầu cử tổng thống ở Belarus năm 2020, Bộ Ngoại giao Mỹ đã đưa ra các hạn chế thị thực đối với tổng cộng 322 cá nhân. Phát ngôn viên Clark nói thêm, thật đáng buồn và đáng lo ngại khi những quyết định sai lầm lại được đưa ra bởi một quốc gia như Hoa Kỳ. Ở diễn biến khác liên quan đến quan hệ giữa hai kình địch Mỹ-Trung Quốc, theo NHK, Bộ trưởng Tài chính Hoa Kỳ Janet Yellen và Phó Thủ tướng Trung Quốc Lưu Hạc, người phụ trách các vấn đề kinh tế, đã nhất trí về tầm quan trọng của việc hai nước tăng cường trao đổi thông tin trong các vấn đề kinh tế vĩ mô và tài chính. Được biết, bà Janet Yellen và ông Lưu Hạc đã có cuộc trao đổi trực tiếp đầu tiên tại Zurich, Thụy Sĩ vào hôm 18 tháng 1. Cuộc gặp diễn ra sau cuộc hội đàm giữa Tổng thống Mỹ Joe Biden và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình hồi tháng 11 năm 2022. Tại cuộc gặp, bà Yellen đã nói với ông Lưu rằng, mặc dù Mỹ-Trung có những bất đồng, nhưng hai nước không nên cho phép hiểu lầm xảy ra, nhất là từ việc thiếu thông tin liên lạc. Điều đó sẽ làm xấu đi mối quan hệ hợp tác kinh tế và tài chính song phương một cách không cần thiết. Bộ Tài chính Hoa Kỳ đồng ý rằng trong nền kinh tế toàn cầu hiện nay, Mỹ-Trung phải tăng cường hơn nữa thông tin liên lạc về sự phát triển kinh tế vĩ mô và tài chính. Bộ cũng cho biết, bà Yellen đã nêu ra các vấn đề đáng lo ngại trong cuộc trao đổi thẳng thắn với phía Bắc Kinh. Nữ Bộ trưởng cũng bày tỏ mong muốn được đến thăm Trung Quốc trong tương lai gần. Trong khi đó, Bộ Thương mại Trung Quốc cho biết là các cuộc đàm phán vừa qua mang tính xây dựng. Ông Lưu đã bày tỏ lo ngại về các chính sách thương mại và công nghệ của Hoa Kỳ đối với Trung Quốc. Ông đã nhấn mạnh Bắc Kinh sẽ hoan nghênh chuyến thăm của bà Yellen vào thời điểm thích hợp trong năm nay. Quan hệ giữa Nga và Nhật Bản đang không mấy hòa hảo. Theo TASS, Moscow đã mời Tokyo ký dự thảo hiệp ước hòa bình, trong đó vạch ra các nguyên tắc hướng đến xây dựng quan hệ láng giềng tốt đẹp và tôn trọng lẫn nhau. Tuy nhiên, Nhật Bản đã từ chối đề nghị này. Thông tin trên được Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov cho biết trong cuộc họp báo về kết quả ngoại giao của Nga trong năm 2022 vào hôm 18 tháng 1. Ông Lavrov nhớ lại rằng 5-6 năm trước, các nhà lãnh đạo của Nga và Nhật Bản đã tích cực thúc đẩy thống nhất một tài liệu hòa bình. Vấn đề này đã được chính quyền hai bên thảo luận tại các cuộc họp thường kỳ. Ngoại trưởng Nga nói rằng giờ đây các quan chức Nhật phản hồi rằng họ không cần một hiệp ước hòa bình như Moscow đã đề xuất. Theo Lavrov, Nga đã soạn ra một hiệp ước hòa bình chi tiết, vạch rõ các nguyên tắc hợp tác dựa trên sự tôn trọng lẫn nhau, vì lợi ích chung và tình láng giềng tốt đẹp. Hiệp ước cũng đưa ra các chỉ dẫn về hợp tác trong lĩnh vực kinh tế, đầu tư và nhân đạo. Các vấn đề biên giới phải được xác định trên cơ sở đó. Tuy nhiên, Nhật Bản đã từ chối. Ông Lavrov nói rằng Tokyo đã phản hồi là tại sao họ phải cần một số loại tài liệu dài dòng đó. Nhật Bản cần văn bản cụ thể hơn. Ngoại trưởng Nga nhắc lại rằng nguyên thủ hai nước đã đồng ý ký hiệp ước hòa bình trước, rồi mới giải quyết vấn đề lãnh thổ. Tuy nhiên, Nhật Bản lại muốn điều đó xảy ra theo cách khác.
Ông Lavrov nói thêm, ông đã thảo luận với một chuyên gia Nhật Bản mà ông tin tưởng. Vị chuyên gia này cho rằng nếu người Nhật đột nhiên nhận ra họ không giành được 4 hòn đảo tranh chấp thì họ sẽ trở thành một trong số những đối thủ nặng ký nhất của Nga. Chuyển sang tin tức khác đáng chú ý liên quan đến Triều Tiên, tờ Rodong Sinmun của Đảng Lao động cầm quyền nước này cho biết Hội đồng Nhân dân tối cao đã đưa ra quyết định đối với ngân sách và dự án quốc gia năm 2023 trong phiên họp kéo dài 2 ngày kết thúc vào hôm 18 tháng 1. Tờ Rodong Sinmun của Đảng Lao động cầm quyền và các phương tiện truyền thông khác đưa tin các đại diện từ khắp Triều Tiên đã tập trung tại Bình Nhưỡng để tham dự phiên họp. Nhà lãnh đạo Kim Jong-un được cho là không tham dự. Theo đó, ngân sách quốc phòng năm 2023 của Triều Tiên ước tính chiếm 15,9% tổng chi tiêu của nước này, tương đương tỷ lệ của năm ngoái. Hiện quốc gia này đang đặt mục tiêu xây dựng quốc phòng lên hàng đầu. Nguồn ngân sách mới sẽ giúp đảng cầm quyền hiện thực hóa các chiến lược đã đề ra. Ám chỉ Hoa Kỳ và đồng minh, truyền thông Triều Tiên cũng cho biết Bình Nhưỡng có thể đối phó với bất kỳ mối đe dọa hoặc thách thức nào do các thế lực thù địch gây ra. Tại cuộc họp của đảng cầm quyền vào cuối tháng 12 năm 2022, Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong-un đã công bố chính sách năm 2023, trong đó đẩy mạnh các chương trình hạt nhân và tên lửa của đất nước, bao gồm việc phát triển một tên lửa đạn đạo xuyên lục địa mới. Phiên họp của Hội đồng Nhân dân tối cao vừa qua dường như đã thông qua một ngân sách phù hợp để thực hiện chính sách đó. Đáng chú ý 2023 là năm đánh dấu kỷ niệm 75 năm thành lập Triều Tiên. Nikkei Asia dẫn lời các chuyên gia cho biết là các cuộc tuyển cử ở Pakistan sắp diễn ra sau khi Hội đồng cấp tỉnh ở Punjab giải tán. Các chuyên gia cho biết là tổ chức bầu cử là cách duy nhất để nước này thoát khỏi khủng hoảng kinh tế và chính trị. Hội đồng của Punjab, tỉnh lớn nhất của Pakistan, đã bị giải tán vào cuối tuần qua, trong khi đó lãnh đạo Khyber Pakhtunkhwa cũng đã ra lệnh giải tán hội đồng của mình. Cả hai tỉnh nói trên đều được kiểm soát bởi đảng Pakistan Tehreek-e-Insaf PTI do cựu Thủ tướng Imran Khan lãnh đạo. Ông Khan đã bị lật đổ vào tháng 4 năm 2022 sau cuộc bỏ phiếu bất tín nhiệm. Kể từ khi bị lật đổ, ông Khan đã thực hiện một loạt chiến dịch để nêu thông điệp việc ông bị sa thải là một âm mưu của nước ngoài và làm suy yếu chính phủ do Thủ tướng Shehbaz Sharif lãnh đạo. Trong một cuộc phỏng vấn trên truyền hình hồi cuối tuần qua, ông Khan đã tiết lộ ông Sharif sẽ phải trải qua một cuộc bỏ phiếu tín nhiệm như một động thái ăn miếng trả miếng. Các chuyên gia tin rằng các cuộc tổng tuyển cử cần phải được tổ chức sớm sau khi hội đồng của hai tỉnh bị giải tán. Đây là nơi sinh sống có 70% dân số cả nước. Ông Mosharraf Jaidi, giám đốc điều hành của Tabalab, một nhóm chuyên gia cố vấn có trụ sở tại Islamabad, nói với Nikkei Asia rằng việc ông Khan và các đồng minh giải thể đã tạo ra thách thức sâu sắc đối với một nhóm cầm quyền vốn yếu kém, thiếu quyết đoán và lóng ngóng ở Islamabad, cũng như thành phố Rawalpindi, nơi đặt trụ sở chính của quân đội. Ông nói lựa chọn khả thi duy nhất hiện nay đối với nhóm cầm quyền là tuyên bố tổ chức tổng tuyển cử. Ông Jaidi nói thêm rằng chính phủ đương nhiệm và chính quyền quân sự có khả năng sẽ phản đối gay gắt lựa chọn này, và điều đó chỉ làm trầm trọng thêm cuộc khủng hoảng nghiêm trọng ở Pakistan. Các chuyên gia cho rằng các cuộc bầu cử không chỉ cần thiết cho sự bền vững của hệ thống chính trị, mà còn rất quan trọng đối với nền kinh tế ốm yếu của Pakistan. Ahmed Naim Shalik, một nhà nghiên cứu tại Viện Nghiên cứu Chiến lược Islamabad, nói với Nikkei. Các nhà đầu tư nước ngoài không muốn đầu tư vào Pakistan do môi trường chính trị không ổn định. Chính phủ mới lập sau cuộc bầu cử sẽ mạnh mẽ hơn để leo lái nền kinh tế thoát khỏi khủng hoảng. Một số chuyên gia cho rằng lực lượng quân sự và chính phủ hiện tại cần đàm phán với ông Khan về ngày diễn ra cuộc bầu cử sắp tới. Các cuộc bầu cử rõ ràng là có thể xảy ra và phần lớn sẽ diễn ra tự do công bằng nếu không có sự thao túng của quân đội, ông Jaidi nói. Người dân Hamilton, quê hương của Thủ tướng New Zealand Jacinda Ardern đã tỏ ra bất ngờ và có ý kiến trái chiều khi nữ lãnh đạo thông báo từ chức vào hôm 19 tháng 1. Trong cuộc họp báo tuyên bố từ chức, bà Ardern đã không cầm được nước mắt và nói rằng bà đã có 5 năm rưỡi khó khăn trên cương vị thủ tướng. Bà cũng là một người bình thường và có lẽ đã đến lúc dừng lại vì không đủ sức cho 4 năm nữa. Clarence Apolinero, cư dân Hamilton chia sẻ, lúc đầu tôi thực sự thích thủ tướng, nhưng hiện tại có nhiều ý kiến trái chiều về cách giải quyết của bà ấy trong một số vấn đề. Được biết, bà Ardern, 42 tuổi, sinh ra ở Hamilton, thuộc đảo Bắc của New Zealand. Tuy nhiên, thanh xuân của bà phần lớn gắn liền với thị trấn Morris Spring và Murupara. Sự lãnh đạo của bà Ardern được nhiều người ghi nhận khi bà có phản ứng quyết liệt với vụ xả súng hàng loạt tại 2 nhà thờ Hồi giáo ở Christchurch vào năm 2019, khiến 51 người thiệt mạng và 40 người bị thương. Nữ thủ tướng đã đưa ra các biện pháp hà khắc nằm trong số những quy định nghiêm ngặt nhất trên toàn cầu. Nhờ đó, New Zealand trở thành quốc gia có số người thiệt mạng thấp nhất liên quan đến các vụ tấn công bằng súng. Theo Reuters, cuộc bỏ phiếu bầu lãnh đạo mới của Đảng Lao động New Zealand cầm quyền sẽ diễn ra vào ngày 22 tháng 1. Lãnh đạo đảng sẽ giữ cương vị thủ tướng cho đến cuộc tổng tuyển cử tiếp theo. Nhiệm kỳ lãnh đạo của bà Ardern sẽ kết thúc chậm nhất là vào ngày 7 tháng 2. Cuộc tổng tuyển cử sẽ diễn ra vào ngày 14 tháng 10.
Thưa quý vị, hãng tin Sputnik cho biết là hơn một nửa tiểu bang của Mỹ đã ra lệnh cấm chia sẻ video TikTok trên các thiết bị của chính phủ, xuất phát từ những lo ngại về vấn đề an ninh quốc gia. Báo cáo hôm 17 tháng 1 của Đài truyền hình Mỹ cho biết 31 bang đã hạn chế quyền truy cập vào TikTok trên các thiết bị của chính phủ. 9 trong số đó cũng cấm các ứng dụng bổ sung liên quan đến Trung Quốc bao gồm WeChat và Alipay. Ở các bang do Đảng Cộng hòa và Đảng Dân chủ cùng nắm quyền, lệnh cấm ứng dụng TikTok cũng đã được chấp thuận. Trước đó, dự luật chi tiêu tổng hợp của Mỹ đã thông qua quy định cấm ứng dụng TikTok trên toàn chính phủ liên bang. Sau đó vào tháng 12 năm 2022, Hạ viện Hoa Kỳ cấm nhân viên sử dụng TikTok trên các thiết bị chính thức do những lo ngại đối với vấn đề bảo mật thông tin. Hiện tại, TikTok đã trở thành đối tượng bị chính phủ liên bang Hoa Kỳ giám sát với cáo buộc công ty mẹ của TikTok là ByteDance có mối quan hệ với chính phủ Trung Quốc. NHK đưa tin các quan chức thời tiết Nhật Bản cảnh báo là các trận bão tuyết nghiêm trọng có thể xảy ra vào cuối tuần này, chủ yếu là dọc theo biển Nhật Bản ở phía bắc của đất nước. Cơ quan khí tượng cho biết một vùng áp suất thấp đang phát triển sẽ đi qua miền Bắc Nhật Bản từ hôm nay 20 tháng 1, tạo ra một mô hình áp suất khí quyển mùa đông mạnh. Nó có thể kéo theo gió mạnh và tuyết cho đến ngày 21 tháng 1, chủ yếu dọc theo bờ biển Nhật Bản ở Hokkaido và vùng Tohoku. Hokkaido có thể ghi nhận tốc độ gió tối đa 83 km/h, gió giật cấp 126. Tại Tohoku, tốc độ gió tối đa có thể là 72 km/h và gió giật cấp 108. Dự báo biển động và có những con sóng cao tới 5 mét. Cơ quan dự báo thời tiết Nhật Bản đang kêu gọi các tài xế và người sử dụng phương tiện giao thông công cộng cẩn thận, đồng thời yêu cầu mọi người dân đề phòng gió mạnh và sóng lớn. Ngoài ra, một khối không khí lạnh có khả năng sẽ ảnh hưởng đến khu vực miền Bắc và miền Tây Nhật Bản vào tuần tới. Các khu vực dọc biển Nhật Bản có thể có tuyết rơi dày từ ngày 23 tháng 1. Nhiệt độ dự kiến sẽ giảm xuống trên phần lớn Nhật Bản, bao gồm cả bờ biển Thái Bình Dương, từ ngày 24 tháng 1. Chuyển sang tin tức liên quan đến nỗ lực phòng dịch COVID-19, Reuters đưa tin hôm 18 tháng 1, Giám đốc điều hành Moderna Stephen Bashar cho biết ông muốn xây dựng các nhà máy sản xuất vaccine dựa trên công nghệ RNA thông tin của mình ở mọi châu lục. Tuyên bố trên được đưa ra giữa bối cảnh Mỹ chuẩn bị xây thêm 4 cơ sở sản xuất vaccine ở trên. Chia sẻ trong một hội thảo tại cuộc họp thường niên của Diễn đàn Kinh tế Thế giới ở Davos, ông Bashar nói, chúng tôi đang thảo luận với một vài quốc gia vì tôi thực sự mong muốn mọi châu lục đều có khả năng sản xuất vaccine theo công nghệ mRNA. Ông cho biết thêm công ty đang xây dựng hoặc có kế hoạch đặt các nhà máy ở Canada, Australia, Anh và Kenya. Được biết, vaccine COVID-19 của Moderna được sản xuất tại Hoa Kỳ và Thụy Sĩ. Tại Hàn Quốc, hôm nay 20 tháng 1, các cơ quan y tế của nước này sẽ quyết định liệu có dỡ bỏ quy định đeo khẩu trang trong nhà sớm nhất là vào cuối tháng này hay không. Korea Herald cho biết, hôm 17 tháng 1, các chuyên gia y tế trong Ủy ban Cố vấn của Chính phủ về COVID-19 đã tổ chức một cuộc họp trực tuyến để thảo luận về việc chấm dứt quy định đeo khẩu trang trong nhà. Một số chuyên gia được cho là đã đề xuất dỡ bỏ quy định này sớm nhất là vào ngày 30 tháng 1. Hôm 18 tháng 1, Bộ trưởng Nội vụ và An toàn Hàn Quốc Lee Sang-min cho biết, đợt dịch bùng phát mới nhất trong mùa đông đã qua đỉnh điểm, tình hình nói chung đang bắt đầu ổn định. Bộ trưởng cũng lưu ý rằng số ca nhiễm COVID-19 mới của Hàn Quốc đang giảm. Tuần trước trung bình mỗi ngày có khoảng 42.938 ca mắc. Điều này cho thấy xu hướng giảm ca nhiễm đã duy trì ổn định trong tuần thứ 3 liên tiếp. Số bệnh nhân nguy kịch tuần trước là 439 người, mức thấp nhất trong 5 tuần. Xem xét tình hình dịch và các yếu tố khác, ông Lee cho biết chính phủ sẽ quyết định chương trình nghị sự và mức độ sửa đổi quy định đeo khẩu trang trong nhà trong cuộc họp tiếp theo diễn ra vào hôm 20 tháng 1. Được biết, quy định đeo khẩu trang trong nhà là biện pháp cuối cùng còn được áp dụng ở Hàn Quốc để hạn chế sự lây lan của virus. Tại Trung Quốc, hôm 18 tháng 1, Chủ tịch Tập Cận Bình đã gửi thông điệp trực tuyến tới người dân khắp cả nước trước Tết Nguyên đán. Trong đó, ông nhấn mạnh nỗ lực đảm bảo cho người dân đón Tết vui vẻ và yên bình. Theo Reuters, ông Tập Cận Bình đã nhắn gửi đến các nhân viên y tế, người già sống tại viện dưỡng lão, công nhân tại một mỏ dầu xa xôi, khách du lịch, nhân viên tại nhà ga đường sắt cao tốc, các thương nhân và khách hàng tại một khu chợ, cũng như người dân ở một ngôi làng thiểu số thông qua nền tảng trực tuyến. Sau đó, Chủ tịch Tập Cận Bình gửi lời chào đến tất cả người dân Trung Quốc, đặc biệt là những người vẫn làm việc trong kỳ nghỉ lễ. Ông cho biết mong muốn lớn nhất của Đảng và Nhà nước là mọi người dân sẽ đón một cái Tết vui vẻ. Vị Chủ tịch kêu gọi các cấp chính quyền đảm bảo cung cấp điện, ga và hệ thống sưởi ấm cho người dân trong dịp nghỉ lễ. Cùng với đó là thắt chặt công tác đảm bảo an toàn thực phẩm, đồng thời triển khai các biện pháp phòng chống dịch bệnh để đồng bào cả nước đón Tết yên vui. Ông Tập Cận Bình cũng ghi nhận những thành tựu mà đất nước đã đạt được trong các lĩnh vực khác nhau trong năm qua và khuyến khích mọi người gặt hái nhiều kết quả tốt đẹp hơn nữa trong năm mới. Tin tức vừa rồi đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.